Xin chào tất cả mọi người, tôi là Mr. Sắc. Đây là video đầu tiên của kênh Sâu Sắc Radio và thay mặt cho những người thực hiện kênh, tôi xin gửi lời chào và lời chúc sức khỏe đến tất cả mọi người. Vì đây là video đầu tiên nên tôi xin được giới thiệu đôi chút về Sâu Sắc Radio. Kênh YouTube này sẽ là nơi những đầu sách hay được bàn luận và chia sẻ đến các khán giả. Và cách mà Sâu Sắc Radio review sách sẽ hơi khác biệt một chút. Chúng tôi sẽ chỉ tập trung bàn luận về một số nội dung tiêu biểu trong mỗi cuốn sách, thay vì là bao quát hết nội dung. Và đặc biệt hơn nữa thì mỗi review sách sẽ là một cuộc tọa đàm giữa hai hoặc nhiều người. Và điều này hứa hẹn sẽ mang đến sự mới mẻ và hứng thú hơn cho các độc giả yêu thích sách. Và đồng hành với tôi trong chuyên mục review sách lần này sẽ là một nhân vật hết sức đặc biệt. Xin giới thiệu tiến sĩ Sâu đến từ Viện Nông nghiệp Địa cầu. Xin mời anh. Xin chào tất cả các khán giả của kênh, tôi là Sâu. Rất mong có thể cùng Mr. Sắc giới thiệu nhiều tác phẩm hay đến với mọi người trong thời gian tới. Anh Sâu này, sau rất nhiều năm sống cùng với con người thì anh có cảm nhận như thế nào về xã hội loài người nhỉ? Theo tôi thấy thì loài người gần như đã làm chủ hoàn toàn trái đất rồi. Các bạn có rất nhiều công nghệ và máy móc hiện đại mà kể cả tôi bây giờ cũng đang dùng, như là cái laptop này đây. Các loài côn trùng chúng tôi đã gắn bó với con người từ hơn 12.000 năm trước, khi mà con người bắt đầu canh tác nông nghiệp, nên là chúng tôi cũng hiểu khá rõ về con người đó anh Sắc. Wow, 12.000 năm, một con số rất là thú vị. Không biết là anh đã thu thập thông tin này từ đâu nhỉ? Thông tin này thì tôi lấy từ một cuốn sách mà chắc là anh đã đọc rồi, và nó nằm trên giá sách của anh kìa. Để tôi xem nào. Hóa ra là cuốn này. Ok, vậy hôm nay chúng ta sẽ review cuốn sách này nhé. Lược sử loài người của tác giả Yuval Noah Harari. Giới thiệu sơ qua về tác giả Harari thì ông sinh ngày 24 tháng 2 năm 1976 và là một nhà sử học người Israel và là giáo sư khoa lịch sử tại Đại học Hebrew của Jerusalem. Ông là tác giả của các cuốn sách bán chạy thế giới như là Sapiens, Lược sử loài người, Lược sử tương lai và 21 bài học cho thế kỷ 21. Bài viết của ông xoay quanh ý chí tự do, ý thức và trí thông minh, hạnh phúc. Cuốn Lược sử loài người xuất bản lần đầu năm 2014, được dịch ra 60 thứ tiếng với hơn 16 triệu bản trên toàn thế giới. Tác phẩm đã thuộc top 10 cuốn sách bán chạy nhất do New York Times và top 3 do Sunday Times bình chọn. Tôi cũng đã từng đọc khá là kỹ cuốn sách này và thật sự bị ấn tượng với nội dung của nó. Xoay quanh cuốn sách này cũng tồn tại rất nhiều tranh cãi, và trong buổi review ngày hôm nay, tôi muốn được trao đổi cùng tiến sĩ Sâu về một vài vấn đề mà tôi tâm đắc nhất trong cuốn sách. Nhưng mà trước hết tôi có một câu hỏi mà rất nhiều khán giả khác chắc chắn cũng muốn hỏi. Đó là tại sao chúng ta lại phải học lịch sử? Câu trả lời thì cũng rất đơn giản thôi. Nếu anh muốn dự đoán tương lai thì anh ít nhiều sẽ phải dựa vào lịch sử. Các sự kiện lịch sử thường có xu hướng lặp đi lặp lại theo cách này hay cách khác. Cho nên là lịch sử nó sẽ là một công cụ hữu hiệu để người ta tưởng tượng ra tương lai trông nó sẽ như thế nào. Tất nhiên thì lịch sử nó chỉ là một công cụ và cũng chỉ nên là một công cụ thôi, chứ không nên là một cái chuẩn mực duy nhất. Bởi vì cứ chỉ dựa vào lịch sử mà không phân tích hiện tại thì nhiều khi chúng ta sẽ đi vào lối mòn và sẽ dẫn đến sai lầm. Vâng, thú thật với tiến sĩ là nhiều khi tôi cũng nhìn nhận và dự đoán hành vi của một người dựa vào những gì mà người đó đã làm trong quá khứ. Và điều đấy ảnh hưởng rất nhiều đến niềm tin của tôi vào việc người đó sẽ trở nên tốt đẹp hơn trong tương lai. Nhiều khi sau này tôi phải hối hận về điều đấy. Và chắc chắn là lịch sử chỉ nên là một nguồn tham khảo mà thôi, phải không tiến sĩ? Vâng, và quay trở lại với cuốn sách Lược sử loài người thì đầu tiên tôi muốn bắt đầu về đề tài nông nghiệp. Chắc cũng không xa lạ gì với tiến sĩ Sâu đâu. Trong chương 5 của cuốn sách này thì giáo sư Harry nói rằng là cách mạng nông nghiệp là một sự lừa dối lớn của lịch sử. Và ông cho rằng việc trồng trọt đã sinh ra không phải xuất phát từ ý định của con người, mà là do các loại cây nông nghiệp như là lúa mì, gạo, khoai tây đã thao túng con người và làm cho con người phải trồng và chăm sóc chúng. Còn cái việc chăn nuôi thì được ông cho là một sự ngược đãi, phi đạo đức đối với động vật. Ông còn nói rằng chính nông nghiệp đã tạo ra nạn đói. Tiến sĩ Sâu có thể giải thích kỹ hơn một chút về ý kiến này cho các bạn khán giả được không ạ? Vâng, theo như giáo sư Harari thì điều kiện tự nhiên và tập quán sinh hoạt từ cái thời mà con người còn săn bắt hái lượm đã tạo điều kiện cho các loài cây nông nghiệp phát triển xung quanh nơi con người ở. Và từ đó thì con người mới bắt đầu chú ý nhiều hơn đến các loài cây này và bắt đầu trồng chúng để làm lương thực. Và rồi con người bắt đầu chuyển từ du cư sang định cư vì đã có nguồn lương thực mới trồng trọt được. Nhưng sau này khi mà quần thể đông lên thì con người cần phải trồng trọt nhiều hơn để đáp ứng nhu cầu. Và nếu gặp phải hạn hán hay là thiên tai thì chắc chắn sẽ xảy ra nạn đói, bởi vì khi đấy con người đã không còn khả năng săn bắt hái lượm để làm đa dạng nguồn thức ăn nữa. Và Harry đã nói rằng nguồn thực phẩm xuất phát từ cái hoạt động săn bắt hái lượm nó đã là đủ để con người tồn tại rồi. Còn hoạt động canh tác nông nghiệp nó chỉ xuất hiện như là một sự tình cờ thôi, và đã để lại nhiều hậu quả như là bệnh tật, nạn đói, chiến tranh, vân vân. Và cách nghĩ này nó rất là khác so với những gì mà chúng ta hay được học. Đó là nông nghiệp được sinh ra do nhu cầu về lương thực tăng cao. Và cá nhân tôi cho rằng luận điểm này của Harry về trồng trọt nó rất là mới lạ và nó sẽ cần phải được kiểm chứng thêm. Và riêng về cái việc chăn nuôi thì tôi lại đồng tình với giáo sư Harry. Các loài vật đã được thuần hóa đã phải sống trong điều kiện rất là tồi tệ trong suốt chiều dài lịch sử để phục vụ cho lợi ích của con người.
Không giống như cái cách mà các loài vật ăn thịt nhau trong tự nhiên, thì cái cách mà con người khai thác giá trị các loài vật nuôi là rất là tàn nhẫn. Và trong cuốn sách này có rất nhiều ví dụ cho cái sự tàn nhẫn đấy, như là ở chương 5 có một ví dụ về việc bê con đã bị giết ngay sau khi sinh ra để cho người ta có thể vắt toàn bộ sữa của bò mẹ. Và sau đó thì vài tháng sau bò mẹ lại được cho thụ thai để tiếp tục một đợt đẻ và tiết sữa mới cho đến khi mà chúng chết. Và cá nhân tôi đã phải đau lòng chứng kiến rất nhiều bạn bè anh chị em loài bướm của mình bị giết hại do con người, mặc dù chúng tôi cũng đóng vai trò quan trọng trong việc thụ phấn cho hoa màu. Nhưng khi mà bướm còn là con sâu thì nó vẫn là một loài gây hại cho con người. Vậy tại sao tiến sĩ lại quyết định không hóa thành bướm như những anh chị em khác của mình mà lại cứ mãi là con sâu như hiện tại? Đó là bởi vì sau khi hóa thành bướm ấy, thì phần đời còn lại của tôi nó sẽ rất là ngắn. Tôi sẽ phải đi tìm bạn đời này, rồi sinh ra các thế hệ tiếp theo, và sau đó thì kết thúc cuộc đời thôi. Tôi không muốn tiếp tục cái vòng lặp như thế, mà tôi muốn dành thời gian để học hỏi về nền văn minh của con người, để sau này có thể tìm cách giúp loài bướm bớt khổ hơn trong tương lai. Và tôi cũng từng bị rất nhiều anh chị em đồng loại chỉ trích là ích kỷ, chỉ biết nghĩ cho mình, ham sống sợ chết, không chịu đi duy trì nòi giống, vân vân. Tôi nghĩ đó chỉ là cái nhìn phiến diện của họ thôi. Vì tôi có niềm tin của riêng tôi, và tôi sống vì cái niềm tin đấy. Wow, tôi có cảm giác như tiến sĩ là một trong những cá thể tiên phong cho lối suy nghĩ mới của loài bướm ấy. Trong lịch sử loài người cũng có rất nhiều vị có suy nghĩ khác biệt vượt trên số đông và đã trở thành lãnh tụ của các tôn giáo lớn. Nhưng mà tôi nhận thấy là trong hầu hết các tôn giáo lớn mà giáo sư Harari đề cập trong cuốn sách thì linh hồn của con người luôn được thừa nhận là có tồn tại. Nhưng mà khoa học lại càng ngày càng chứng minh điều ngược lại. Vậy không biết tiến sĩ Sâu nghĩ sao về vấn đề này? Vâng, và đây cũng lại là một vấn đề hết sức thú vị. Theo như giáo sư Harari viết trong chương 12 của Lược sử loài người thì ông cho rằng hệ thống chính trị và tư pháp tự do của chúng ta được thành lập dựa trên niềm tin rằng mỗi cá nhân có một bản chất bên trong thiêng liêng, không thể phân chia và bất biến, và mang lại ý nghĩa cho thế giới. Và đó là nguồn gốc của tất cả các uy quyền đạo đức và chính trị. Tuy nhiên thì ông cũng nói rằng là các nhà khoa học nghiên cứu hoạt động bên trong cơ thể con người không tìm thấy được linh hồn đó. Và càng ngày thì họ càng cho rằng là hành vi của con người được xác định bởi các hormone, bởi gen và bởi khớp thần kinh, chứ không phải là ý chí tự do. Và nếu điều này là sự thực ấy, thì sẽ có rất nhiều thứ bị đảo lộn, đặc biệt là luật pháp và các giá trị đạo đức. Trong quá khứ thì tôn giáo đóng vai trò vô cùng quan trọng để liên kết các cộng đồng người. Nhưng mà bây giờ chúng ta sẽ phải tự hỏi rằng là bằng cách nào con người trong tương lai có thể sống lành mạnh được với nhau nếu như mọi niềm tin tôn giáo hiện tại đều được chứng minh là sai lầm. Cá nhân tôi thì cũng đã suy nghĩ rất nhiều về vấn đề này, và tôi dù cho có là một tiến sĩ khoa học thì tôi cho rằng kể cả linh hồn có tồn tại trong mỗi chúng ta hay không thì chúng ta cũng nên sống với một quy tắc cơ bản, đó là tôn trọng người khác. Như vậy là dù tin vào khoa học thì chắc chắn tiến sĩ Sâu cũng vẫn muốn duy trì những giá trị đạo đức tốt đẹp của thời đại bây giờ cho tương lai về sau, phải không ạ? Nhưng mà làm khoa học lâu năm rồi chắc tiến sĩ cũng biết là về nghiên cứu khoa học ấy thì cần rất nhiều tài nguyên, và đôi khi để có được và sử dụng những tài nguyên đó để phục vụ cho khoa học thì người ta sẽ phải gạt đi các giá trị đạo đức. Trong phần 4 của Lược sử loài người thì giáo sư Harari có một luận điểm gây tranh luận rất lớn, đó là khoa học và đế quốc luôn luôn song hành, và nhờ có đế quốc và chủ nghĩa tư bản thì khoa học mới phát triển. Tiến sĩ Sâu nghĩ sao về điều này? Vâng, đây thực sự lại là một quan điểm hết sức độc đáo nữa của giáo sư Harari. Đọc đến phần cách mạng khoa học là phần 4 của cuốn sách này thì các bạn sẽ thấy là Harari không hoàn toàn chỉ trích chủ nghĩa đế quốc theo một chiều duy nhất, mà ông còn đề cao những thành tựu khoa học công nghệ mà các đế quốc đã tạo ra cho chính đế quốc đó và các nước thuộc địa. Và đối với những cái dân tộc mà đã từng chịu bóc lột của đế quốc thực dân như là Việt Nam thì cái cách lý luận của Harari là tương đối khó tiêu hóa. Harari đã giải thích rằng đế quốc và tư bản đã cung cấp tài nguyên xâm chiếm được để phát triển khoa học, và các khám phá khoa học sẽ lại cung cấp công cụ để các đế quốc mở rộng bờ cõi lớn hơn nữa. Rất nhiều nền văn minh cổ xưa như là Aztec hay là Inca đã bị xóa sổ hoặc là đồng hóa, và ngay như Việt Nam thì cũng đã chịu nhiều mất mát do sự cai trị của thực dân Pháp. Mặc dù không phủ nhận những thiệt hại cho các nước thuộc địa, nhưng Harari vẫn có xu hướng là giảm nhẹ những thiệt hại đó và cố gắng đề cao lên những giá trị mà đế quốc và tư bản đã mang lại. Tôi cho rằng đây là một cái nhìn bao quát nhưng mà chưa đủ chi tiết, vì trong quá khứ thì mỗi chế độ thực dân lại có một cái cách cai trị thuộc địa khác nhau, với cái độ hà khắc và đóng góp cho nước thuộc địa khác nhau. Xét riêng về Việt Nam mà nói thì sau chế độ thực dân Pháp thì chúng ta đã mất nhiều hơn là được. Và chưa nói gì đến sự mới mẻ hay là tính xác thực trong những luận điểm của Harari thì tôi thấy những tranh cãi xoay quanh luận điểm ấy mới
chính thực sự là lý do vì sao một cuốn sách này đã bán chạy đến như vậy. Vâng, và qua những giải thích của tiến sĩ Sâu thì tôi thấy đây là một cuốn sách lịch sử rất là đáng để suy ngẫm. Bởi vì lịch sử mà, mỗi người lại có một góc nhìn và không phải sự kiện nào chúng ta cũng biết hết và lý giải được, phải không ạ? Tiến sĩ Sâu, anh có lưu ý gì cho khán giả khi đọc cuốn sách này không thưa tiến sĩ? Đây là một cuốn sách rất là hay và độc đáo. Tôi thì chỉ muốn bạn đọc lưu ý một điều thôi, đó là hãy đừng nhầm lẫn giữa sự thật lịch sử và ý kiến riêng của tác giả khi mà đọc cuốn sách này. Và đừng vội vàng tin tất cả mọi thứ trong cuốn sách, mà hãy cố gắng suy ngẫm lại khi cần và tiếp thu có chọn lọc. Xin cảm ơn tiến sĩ Sâu rất nhiều về cuộc trao đổi thú vị ngày hôm nay. Xin hẹn gặp lại tiến sĩ Sâu vào buổi review sách tiếp theo. Vâng, xin cảm ơn Mr. Sắc. Các bạn thấy video này sâu sắc? Hay sâu sắc? Hãy để lại bình luận ở bên dưới. Và nếu bạn thích video này, hãy để lại một like và subscribe kênh để đón nhận những video tiếp theo của Sâu Sắc Radio nhé. Tạm biệt các bạn.